Juliie Tran xin thân ái kính chào quý khán giả trong chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Hello. Hello. It's great to be here. As we were talking before the show. I have not been hosting your show for quite a while. Yeah. Thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen là luật chuyên về luật bồi thường thương mại lao động, tức là Worker Compensation, và an sinh xã hội tức là SSD và SSI. Luật sư Norman J. Homen từng phục vụ cho cộng đồng Việt Nam của chúng ta trên 30 năm qua và đã mang rất là nhiều quyền lợi cho thân chủ. Qua những cái kinh nghiệm về luật bồi thường tai nạn lao động ở Sở Làm và An sinh xã hội. Ngoài hai lĩnh vực chuyên môn nêu trên, luật sư Norman J. Homen cũng có thể giúp quý vị về hình sự tức là criminal và thương tích cá nhân personal injuries. Văn phòng luật sư Norman J. Homen có thông dịch viên Việt Nam để giúp cho quý vị tại hai địa điểm vùng Orange County. Địa chỉ là 13252 đường Garden Grove Boulevard, phòng 222 thuộc thành phố Garden Grove. Số điện thoại để quý vị có thể liên lạc là 714-930-2357, 714-930-2357 và vùng El Monte cũng như các vùng lân cận 11100 Valley Boulevard, phòng 224 thuộc thành phố El Monte. Cùng một lúc đó xin quý vị liên lạc trực tiếp với văn phòng của luật sư Norman J. Homen qua số điện thoại là 714-930-2357, 714-930-2357 và chúng tôi sẽ mở đường dây để quý vị gọi vào đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen, những câu hỏi liên quan đến luật lao động cũng như là những cái câu hỏi mà quý vị thắc mắc về những cái trường hợp của cá nhân mình. Số điện thoại để quý vị gọi vào ngay từ bây giờ là 714-893-3264, 714-893-3264 và chúng tôi sẽ nhận điện thoại của quý vị gọi vào ngay từ bây giờ. All that. Get it out. Get it. Exercise. While waiting for the audience to call in, how is the new immigration law affected to labor law or compensations? Workman come. Anything at all? Because the reason I ask because I know a lot of employees who might not legally or completely legal, and they got hurt, but they're afraid to go to the lawyer office or to seek for help because they're afraid of being deported. Let me translate it. Từ câu hỏi của Julie hỏi ở luật sư Norman J. Homen là những cái luật mới về thường trú của Hoa Kỳ có ảnh hưởng gì đến những người nhân viên làm việc mà chưa có được gọi là legal, chưa có được chính thức để làm việc và họ ngại không muốn đi gặp luật sư tại vì sợ phải bị trả về cho quốc gia của họ. Well, we're really lucky in that we live in California, and California has a lot of laws on the books that protect you, that basically says it's illegal for your employer to try to get you deported once you file a workers' compensation claim. They could be committed a misdemeanor or even maybe even a felony in certain circumstances. It's actually even unethical for an attorney for representing the defense or the adjuster, the insurance company, to even suggest that the client could be deported or intimidate or threaten to be and to turn the client in. So in that attorney could be, if they work for the defense, could be actually disbarred for doing that. So there's lots and lots of laws that protect you. So it's not like it was before. So you don't really have to worry about it. It's not something to not file your workers' compensation claim, because if you are hurt, you're going to live with this stuff for the rest of your life, and if you don't file your claim, you're going to be living with this pain or this problem, and it's just going to get worse. It's not going to get better in most cases. Vâng, thưa luật sư có trả lời là tại California chúng ta có rất là nhiều luật. Tuy nhiên những cái luật này được đưa ra để bảo vệ cho chúng ta, và vì thế cho nên khi mà quý vị làm việc mà bất hợp pháp thì cái người chủ cũng không có thể nào dùng cái lý do đó để mà dọa nạt quý vị. Nếu mà quý vị không làm theo những lời gì họ muốn thì họ sẽ nộp lên chính quyền để mà đuổi quý vị về. Ngay cả người luật sư cũng không có thể nào mà khuyến khích những người chủ như thế làm những việc đó rất là không có đúng với tiêu chuẩn của luật pháp Hoa Kỳ.
Tuy nhiên nếu mà quý vị là những người nhân viên bất hợp pháp làm việc, nếu mà bị thương thì cũng nên gặp luật sư để lo được điều trị, cũng như là để lo được những cái quyền lợi cho chúng ta. Nếu không thì quý vị sẽ phải sống với những cơn đau đớn, những cái thương tích mà gây nên bởi công việc làm. Basically, for those who are not legally resident and being employed, and once they got hurt, what do they still process through the same steps as? Oh yes, yes, definitely. The steps are always usually the same. The only time you see a little bit of difference is that a lot of and this doesn't matter whether they're here with with papers or they're not here with papers, is you'll get these employers who usually try to hire these people, try to take advantage of them and pay them less or cheaper and not pay them under the laws. And they sometimes don't have workers' compensation insurance. But they're still able to apply just like anybody else under the uninsured employers fund, so they can get money. So they'll still be compensated. Dạ vâng, câu hỏi của Julie là nếu mà những người mà làm việc mà không có giấy tờ như vậy thì họ có được, nếu mà bị thương thì họ có được quyền để mà nộp đơn xin được bồi thường tai nạn lao động như những người bình thường hay không, thì ông trả lời là nên làm những cái chuyện đó, tại vì cho dù là có giấy tờ làm việc hay không thì cái người chủ vẫn phải có cái bảo hiểm về là lao động cho quý vị. Tuy nhiên có những người chủ, có những chủ nhân họ biết rằng là quý vị không có giấy tờ cho nên đã dùng lý do đó để mà trả lương thấp, và ngay cả họ cũng không có cái bảo hiểm về lao động, và vì thế cho nên khi mà quý vị bị thương tật thì nên tìm một người luật sư, và luật sư Norman J. Homen là chuyên về luật lao động để giúp cho quý vị. Chúng tôi cũng có một câu hỏi xin quý vị gọi vào ngay từ bây giờ qua số điện thoại là 714-893-3264, 714-893-3264 để đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Norman J. Homen. Và một câu hỏi mà Julie được nhận vào đó là nếu mà đang nhận tiền worker comp xin nghỉ việc thì tiền worker comp đang nhận ảnh hưởng như thế nào? I have a question. If I'm currently receiving workers comp and I resign from my work, then does that workman comes income ends yes. or have any effective? Yes, it does. Yes, it does. I tell all my clients, especially if you're under the older law, under the 2011 or 12 days of injury, then you definitely do not want to resign. You'll have adverse effect on your case. Under the newer laws, it's not so bad, but let's say if you're treating with your doctor and if you resign your employment, then you're not going to be able to get temporary disability benefits. Temporary disability benefits is money they pay you while you're getting better. They won't allow you to get that. So and also you may give up your right to your voucher, which is your money for your school, and the extra $5,000 from the state of California. You may be forfeiting that too. So I always advise my clients, don't quit. That's not a good thing. Dạ vâng, để trả lời câu hỏi đó thì ông khuyên là chúng ta nếu mà đang lãnh workman comp, nhất là cái luật từ 2011 cho đến bây giờ, thì nếu mà chúng ta nghỉ làm thì chúng ta sẽ bị mất cái quyền lợi đó. Vì thế cho nên ông khuyên là nếu mà đang làm việc, đang có đang được bồi thường qua cái luật workman comp thì nên tiếp tục làm việc để mà không có bị đình trệ những cái điều kiện, những cái quyền lợi mà chúng ta đang nhận được. So if I'm not happy with where I work, and I'm still receiving workman comp, so how long do I have to suffer to work there? Not suffer from my pain, but suffer from being not happy where I'm working. I understand. Is that until the case settle, or?
Well, yeah, I mean, I would wait till the case settles. I mean, sometimes if you're unhappy, your employer is usually unhappy too, and maybe you'll get lucky and they'll just say, get out of here. And if they are, then that's perfectly too. You'd rather them get rid of you, and then I can always make some stuff up. But obviously, don't do anything to purposely get yourself fired. Don't go into work an hour late every single day, or mess something up at work purposely. That's not going to help you. But if they sometimes they just not happy and you're not happy. Once you translate that, we can maybe go. Dạ, câu hỏi của Julie là nếu mà trường hợp mà tôi đang lãnh tiền Workman.com nhưng mà tôi không làm việc ở nơi này, tôi không muốn làm nữa tại vì nó đem cho tôi ưu phiền nhiều quá, thì tôi sẽ phải chịu đựng làm việc ở đây cho tới bao nhiêu lâu, thì cho tới khi mà cái case settle. Thì ông nói rằng thì là đúng như thế, quý vị cần phải cố gắng làm việc ở chỗ đó cho tới khi cái case họ đóng cái case đó, hoặc là người chủ đuổi quý vị đi, chứ không phải quý vị là cái người xin nghỉ việc. Và vì thế ông khuyên là chúng ta nên cố gắng làm việc ở đó. Khi mà quý vị không có vui với công việc làm của quý vị thì cái người chủ cũng sẽ không vui. You're not happy, the owner not happy. Đó là cái câu mà ông muốn nhắc tới. Tuy nhiên cũng đừng có cố tình tạo ra những cái lỗi để mà mình bị đuổi, tại vì những cái lỗi đó nó sẽ vào cái hồ sơ cá nhân của chúng ta thì cũng không có thuận tiện gì. You want to continue? Yeah, sure. The whole idea of insurance companies is to take in a lot of money and not pay anything out. And so one of the ways they don't pay anything out is they do not want to pay temporary disability benefits paid to you while you're recuperating at home. So they put a lot of pressure on the doctors to put you on a modified job, and they put a lot of pressure on the employers who actually been paying their premium to take you back under that modified job. And so you get this, and you're back your job, and you're not doing your whole job, and usually your co-employees filling in and doing your job for you, and they're not happy with you, and your supervisor doesn't want to see you there either, and you got a whole bunch of people who don't really want you to be there, right. And that happens a lot. And it's just because the employers are not brave enough to walk up to tell the insurance company, we don't want you back. We don't want, let this person stay home and recuperate, and then we'll see at the end whether or not we can accept them back on a permanent basis. But they just don't do it. I don't understand. They just don't. I don't get really what the poor employer is getting out of taking you these clients back. I just don't get it. So it's very much of the employer. Yeah, yeah. And I don't think they really understand that they have the right to refuse. That's why I think that's really the breakdown. They think they have to do what the insurance company tells them, and they don't really understand that they don't have to take them back. Oh. Yeah. By what? By just let them go, by terminate them? No, not terminate them. No, you don't ever, don't employer, don't get that advice. Don't ever terminate an employee, because you can get yourself in trouble doing that. No, just say, we can't accommodate the work restrictions. Right. Just simply say that. Oh, okay. And then the insurance company then has to say, okay, sure, and then they send the client checks. And so the insurance company is paying them. So I don't see why the employer cannot just say that I don't have any. You would think they're doing that. They really don't give. I think supposedly or something they're going to get some type of discount on their coverage, but I don't think so. Yeah, modified works. Not every company have the modified works for the employees. So and basically I don't see how the employer cannot do that. Vâng, và một điều nữa là ông cũng nói là ông không thể nào ông hiểu được là những cái hãng bảo hiểm cũng như là những người chủ của các cơ sở thương mại họ có quyền để mà nói với các hãng bảo hiểm là tôi không có những công việc nhẹ cho cái người nhân viên này, thì theo như hãng bảo hiểm thì họ không muốn trả tiền cho cái người nhân viên này để mà nằm ở nhà dưỡng nghỉ hoặc là đi chơi. Họ muốn trả tiền trong lúc đó họ ở cái cơ sở thương mại đó hoặc cái hãng đó phải có một công việc nhẹ hoặc một công việc nào đó để cho cái người nhân viên này có thể trở lại làm việc thay vì nằm nhà để hưởng những cái quyền lợi mà do Workman.com đưa ra. Tuy nhiên ông cũng không hiểu tại sao những cái hãng cơ sở thương mại hoặc những cái cơ sở này lại không đi nói với hãng bảo hiểm là chúng tôi không có những công việc đó. So end up the employee who injured got caught between the insurance and employer. Yeah.
and they have no way out That's right. That's until the right. case settle, until something really Something extremely happens. Yeah, exactly. Yeah. Well, sometimes if it gets really, really bad and the clients are really having a lot of pain, the doctors will step in and say, "No, enough is enough," and they'll take them off of work. And that happens a lot. But see, what happens is that the insurance company now controls what doctors people go to. Before, you're able to pick your doctor. Now you have to go to where they tell you to go. Really? Since when? Yeah, for about 7-8 years now. Wow. Before we have a choice. You got a choice, yes. Right, right. Vâng, thưa quý vị, theo như luật sư Juliie Homen chị giải thích là các hãng bảo hiểm sẽ hối thúc các bác sĩ cũng như là các cơ sở thương mại kiếm cho quý vị một công việc làm nhẹ trong thời gian mà quý vị được hưởng quyền lợi của Workman Com. Tuy nhiên, như Julie nói là làm như vậy thì cái người nhân viên bị thương sẽ bị đứng giữa giữa hãng bảo hiểm và người chủ, thì không biết là đến lúc nào họ mới có những cái họ mới được settle cái case đó. Và vì thế cho nên luật sư cũng giải thích là hãng bảo hiểm thường hối thúc các bác sĩ khám bệnh và cho biết là cái người nhân viên này có thể làm việc được hay không, và chỉ có cái người bác sĩ đó mới có thể quyết định là cái người nhân viên này có được trở lại làm việc hay không mà thôi. Tuy nhiên, thưa quý vị, nếu chúng ta bị thương vì tai nạn nghề nghiệp thì quý vị nên tìm cho mình một người luật sư chuyên môn về phương diện này để mà có thể giúp cho quý vị qua những cái ngõ ngách và những cái kinh nghiệm mà họ đã trải qua. As far as I'm going back to immigration law a little bit, not that we are encourage illegal people to find works and being treated unfairly or being taken advantage by the employer. So by your suggestion, if they are unpaid, they are not legal to be working, and when they get hurt, you encourage them to seek for help. Yes, I definitely. No matter what. Don't worry about that. The law, like I said over and over again, the law protects you, so you don't have to worry about that. And no matter what status you are in this country, nobody has the right to take advantage of you or treat you differently or unequal to anybody else. At least that's not the way I feel. I know maybe some other people don't, but I'm sure our Vietnamese community is the same as Hispanics community. There's a lot of our people that are not legally to be working, and because of bread and butter, they have to accept whatever the employers offer them. So xin quý vị gọi vào ngay từ bây giờ để đặt câu hỏi trực tiếp với luật sư Juliie Homen qua số điện thoại là 714-893-3264, 714-893-3264. Và Julie cũng có nhấn mạnh một lần nữa với luật sư Juliie Homen về luật di trú là nếu quý vị chưa có phải là một thường trú nhân chính thức, quý vị hiện đang đi làm và những nơi quý vị đang làm việc biết rằng quý vị chưa có là một người công dân chính thức, thì có thể là họ sẽ lợi dụng cơ hội đó để mà bắt nạt hoặc bắt chẹt quý vị làm nhiều thì giờ, hoặc là trả lương không có đúng với theo cái tiêu chuẩn của luật lao động Hoa Kỳ. Tuy nhiên, khi mà quý vị bị thương vì lý do tai nạn từ công việc làm của quý vị, nên tìm một người luật sư có kinh nghiệm để mà giúp cho quý vị, cho dù là quý vị là một thường trú nhân chính thức hay là chưa có là một thường trú nhân chính thức, vì luật được đặt ra để bảo vệ cho quý vị, và các luật sư cần phải làm đủ mọi cách để bảo vệ cho thân chủ của mình. Và vì thế, nếu vì lý do gì đó quý vị bị thương do tai nạn nghề nghiệp, xin liên lạc với luật sư Juliie Homen. Một lần nữa, số điện thoại là 714-930-2357, 714-930-2357 để được tham khảo miễn phí. Và tại đây sẽ có nhân viên Việt Nam để giúp cho quý vị. It's very hard for employees who are not legally to seek for help, and the most of the time they're afraid that when they go seek for help they will get fired from the employer because they seek for help. Now, can they fire if I get hurt
I go to you, Mr. Norman J. Homen, I need your help. Can my employer fire me while I'm filing for my workman comp? No, the law basically says no, it would be illegal for your employer to try to fire you if you're having a workers' compensation claim. And matter of fact, it basically, it doesn't even matter what the motivation is. It's automatically presumed that you were fired because you had a workers' comp claim if something happens to you. And it's just not being fired. It's like demotion or a cut in pay, or I filed one for not giving an employee overtime. That they had all this overtime before, and there was no, they were working and they're still within their work restrictions, and they can do, actually they were doing full duties, and they wouldn't give them overtime. And I filed one for that. So, I mean, it's a lot of different types of discrimination going on out there. Dạ vâng, khi mà quý vị bị thương tật do tai nạn nghề nghiệp gây nên thì người chủ, theo luật, người chủ không có quyền đuổi quý vị hoặc là hạ chức của quý vị, và đó là một cái luật của luật lao động Hoa Kỳ. Tuy nhiên, để Julie có một câu hỏi tiếp nữa là, now what if, suddenly I forgot my question. What if the employee is currently on leave for medical reasons, and they stop seeing the doctor? Can the employee, but they not return to work? Can the employer terminate them by not report to work? They could do that. Okay. Yes, they could do that. Đó là một câu hỏi mà Julie muốn nhắc tới, là nếu mà một người nhân viên đã được bác sĩ trở về đi làm, tuy nhiên họ không trở về đi làm và cũng không có liên lạc gì với hãng của họ, thì họ sẽ bị đuổi một cách chính thức. Earlier you mentioned about overtime. I know a lot of people working overtime and not get paid for overtime. I'm sorry for those employers who doing that. They're gonna hate my gut, but fair is fair. When they work overtime, meaning that if they work more than 8 hours a day. That's true. Yes. Then they obligate to pay the employees the overtime. Yes, and they're supposed to pay time and a half, and then when they get over 12 hours, they're supposed to pay double time. Now, number one, what if the employer don't have the workman comp insurance? And number two, I'm trying to get all the questions at this time. Number two, if the employer don't pay overtime to employees, what can the employee do? Câu hỏi của Julie là nếu mà quý vị làm trên 8 tiếng mà người chủ không trả tiền quý vị, tiền overtime, tức là tiền trả phụ trội cho quý vị khi mà làm quá 8 tiếng, và nếu mà cái người chủ nhân đó không có cái bảo hiểm workman comp thì thế nào? Okay. The last question first is that one down. I'm sorry. It's okay. I always come up with some questions. Okay. You can actually sue your employer. I mean, yeah, you had which one? The overtime. Yes. Right. Okay. You can sue your employer. You can go down to the Fair Housing Employment Office and you can file a claim with them. And sometimes they'll help you with it, and for free, and you don't even need an attorney. And if not, you can get a right to sue letter, and you can bring it to your attorney's office, and they can file a claim for. And usually, a lot of times, they're just not doing it to you. You're not just picking on you. They're usually doing it to your buddy and your friends and everybody else at work. Trust me, they usually don't pick on just one person. Right. So they have that. Now, what was the workers' comp question again? If the employer don't have the insurance, the workman comp insurance. Yes, there is a special fund set up from the state of California that, and it is a fund, so you have to remember, kind of think of it that way, is that it'll pay you for your claim. Now, the problem with that is everybody knows the normal type of workers' comp where they pay you temporary disability benefits, and they pay your mileage, and then they pay you your settlement money at the end of the case. The fund is set up so that it's kind of strange, but it's more like a PI case where at the very end of the case, they pay you everything. They pay you your back temporary disability benefits. They pay you your mileage. They pay you your compensation. They pay you everything in a lump sum at the end. Now, this is tough because
a lot of times it takes a little while to get these cases going. And again, sometimes what happens is there's some very serious injuries out there that are part of a claim for where an employer doesn't have a fund. I mean, the insured. And so those are more problematic. A lot of times what we'll do is we'll agree to stip the case and keep the medical care open, and then the state will take over and pay the medical care. That's usually what we do with very serious cases. So who will reimburse those? If the employer don't have workman comp, and the state, California state, pay for the employees, and who will reimburse that? The state? You mean will the state gets its money? Yeah. Well, every insurance company who actually does business has to contribute to this fund. And the state of California, that's about part of the deal. But like charity. The charity, yeah. For an insurance company to move into a state, they have to pay that. But the state does get their money back, because what happens is once the case is over with, then that's why they kind of do this all at one time. Then they go after the employer, and they get all their money back from the employer, and they get to sue the employer for fines. And usually it's $10,000 for every employee on the books at the time of the injury. And you cannot file bankruptcy. Bankruptcy does not protect you. The corporation does not protect you. They can pierce what they call pierce in legal terms, pierce the corporate veil, and having a corporation is not going to protect you. Wow. Vâng, thưa quý vị, Juliie sẽ cố gắng để mà trả lời để dịch lại những cái câu trả lời của luật sư Norman J. Homen. Thứ nhất là quý vị có thể kiện người chủ nhân nếu mà họ không có trả tiền overtime cho quý vị. Quý vị có thể điền đơn qua Fair Housing Employment. Fair là một cái cơ quan mà quý vị có thể đến đó làm mà không có phải trả tiền. Còn những cái công ty, những cái hãng mà không có bảo hiểm về workman comp thì tiểu bang California sẽ có một cái ngân quỹ để mà có thể giúp trả cho quý vị những cái số tiền để bồi thường cho quý vị trong cái thời gian mà quý vị bị thương tật. Sau đó họ sẽ đi đòi cái hãng, cái cơ sở thương mại hoặc là cái hãng mà quý vị làm việc, và cái người chủ nhân đó sẽ bị phạt là 10.000 đồng nếu họ không có bảo hiểm workman comp lúc đó, và họ cũng không có được quyền khai kháng tận, tức là bankruptcy, nếu mà trường hợp này xảy ra. Tốt nhất là khi bất cứ lúc nào mà quý vị bị thương tật nên kiếm một luật sư, hoặc là đến liên lạc trực tiếp với luật sư Norman J. Homen để có thể giúp đỡ cho quý vị. Một lần nữa, số điện thoại để quý vị liên lạc là 714-930-2357, 714-930-2357 để quý vị có thể làm hẹn và tham khảo với luật sư Norman J. Homen. Cho dù quý vị là một thường trú nhân hoặc là chưa có đủ giấy tờ để đi làm khi bị thương tật, xin liên lạc trực tiếp với luật sư Norman J. Homen để được giúp đỡ tận tình. Một lần nữa, số điện thoại để quý vị có thể liên lạc là 714-930-2357, 714-930-2357. Thank you so much. Thank you. And we speak like bullet train to grab everything else. Sure. Thank you so much, and hopefully you can help much more people from our show. I'll try. Thank you. Vâng, xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị, và một lần nữa điện thoại để quý vị liên lạc trực tiếp với luật sư Norman J. Homen là 714-930-2357, 714-930-2357. Xin thân ái kính chào quý vị và xin hẹn gặp với quý vị vào chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen vào tháng sau.